Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, bệnh tăng huyết áp là một căn bệnh hết sức nguy hiểm. Nó để lại nhiều biến chứng nặng nề, thậm chí là tử vong. Nó được mệnh danh là kẻ giết người thầm lặng vì nó không có hoặc có rất ít triệu chứng. Trong phần 4 của loạt bài về bệnh tăng huyết áp này, mời quý vị lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày về phương pháp điều trị cũng như là cách phòng bệnh tăng huyết áp. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, ở phần 1, 2 và 3, chúng tôi đã trình bày với quý vị hiểu biết thế nào là huyết áp, phân độ tăng huyết áp, các cái nguyên nhân gây ra bệnh tăng huyết áp cũng như là các cái triệu chứng và biến chứng của nó. Trong cái phần 4 này thì chúng tôi sẽ trình bày tiếp với quý vị về các cái phương pháp điều trị cũng như là các cái biện pháp phòng tránh bệnh tăng huyết áp này. Trước khi đi vào vấn đề chính thì chúng tôi cũng xin nói lại là mục đích của phòng khám chúng tôi là truyền bá những cái kiến thức y học thường thức cho cộng đồng, nên nó chỉ mang những cái tính chất khái quát và dễ hiểu nhất, chứ không phải là những cái kiến thức chuyên sâu, nên chắc chắn rằng nó sẽ còn rất là nhiều mặt hạn chế về cái lượng kiến thức trong cái lúc mà chúng tôi truyền tải cho quý vị. Ngoài ra chúng tôi cũng dùng những cái từ ngữ hết sức là gần gũi với người bệnh của một bác sĩ lâm sàng, chứ không phải là chúng tôi dùng những cái từ ngữ mang tính hàn lâm. Chính vì vậy mà mong rằng các bạn đồng nghiệp lượng thứ và góp ý để phòng khám chúng tôi ngày càng hoàn thiện hơn. Nếu quý vị khán giả mà có cái nhu cầu về cái kiến thức chuyên sâu thì chúng tôi sẽ trình bày với quý vị ở những cái chương trình đặc biệt khác, và mong quý vị đón xem. Trước khi mà nói về các cái cách phòng chống bệnh tăng huyết áp thì chúng tôi cũng xin nhắc lại các cái yếu tố nguy cơ của bệnh để chúng ta có một cái thái độ tiếp cận thích hợp đối với cái căn bệnh cao huyết áp này. Thì tôi nhắc lại các cái yếu tố nguy cơ để chúng ta có một cái nhìn tổng thể hơn về cái cách phòng chống. Thì như chúng tôi đã nói ở các cái phần trước đó, thì nó có hai cái nhóm yếu tố nguy cơ gây ra cái bệnh tăng huyết áp. Cái nhóm mà nguy cơ thứ nhất là các cái yếu tố nguy cơ không thay đổi được, như là tuổi tác chẳng hạn. Thì người ta thấy rằng tuổi càng cao thì huyết áp nó có xu hướng nó tăng theo. Chính vì vậy mà cái vấn đề tuổi tác này chúng ta không thể nào tránh khỏi được. Rồi về giới tính, người ta thấy rằng nam giới thì có cái nguy cơ cao hơn nữ giới. Rồi về mặt di truyền, giả sử như là ở trong gia đình chúng ta có những người thân bị bệnh tăng huyết áp thì cũng có nguy cơ chúng ta có khả năng bị cao huyết áp hơn những người khác. Đó là về mặt di truyền. Hoặc là một số các cái chủng tộc trên thế giới này nó có cái tỷ lệ tăng huyết áp cao hơn những cái chủng tộc khác. Giả sử như những cái chủng tộc ở Nam Á chẳng hạn, thì người ta thấy rằng nó có một cái tỷ lệ tăng huyết áp cao hơn những cái chủng tộc khác. Thì đó là những cái nguy cơ mà chúng ta không thể thay đổi được. Chúng ta không có thể trì hoãn tuổi tác lại, hay là giới tính chúng ta thế nào thì chúng ta phải chấp nhận như vậy, cũng như là về mặt di truyền. Thì đó là cái nhóm yếu tố nguy cơ không thể thay đổi được. Và cái nhóm yếu tố nguy cơ có thể thay đổi được thì thứ nhất là những cái nhóm nguy cơ như thừa cân chẳng hạn. Thừa cân, béo phì, nó là một cái yếu tố góp phần cho cái bệnh tăng huyết áp này nó tăng theo. Hoặc là chúng ta ít vận động thể chất thì cũng là một cái yếu tố nguy cơ. Hoặc là những cái bệnh lý như là rối loạn mỡ máu, đái tháo đường, hay là chúng ta hút thuốc chẳng hạn, thì cũng làm cho cái nguy cơ tăng huyết áp cao. Hoặc là bệnh tăng huyết áp, hoặc là chúng ta dùng rượu bia. Thì cái nhóm yếu tố nguy cơ thứ hai này đó là cái nhóm yếu tố nguy cơ có thể thay đổi được. Chúng ta có thể giảm cân được, chúng ta có thể giảm béo phì được, chúng ta tăng cường cái hoạt động thể chất lên, hoặc là chúng ta điều trị tích cực những cái bệnh lý khác, thì nó cũng làm thay đổi được cái yếu tố nguy cơ. Thì tôi nói hai cái yếu tố nguy cơ này để chút nữa đây chúng ta sẽ có một cái nhìn khái quát và chúng ta dễ hiểu nhất để chúng ta đưa ra các cái biện pháp phòng chống. Như trên màn hình quý vị thấy đó, là người ta chia ra hai cái nhóm yếu tố nguy cơ. Thì cái nhóm yếu tố nguy cơ thay đổi được thì chúng ta có thể chủ động để chúng ta thay đổi nó.
để tránh được những cái yếu tố nguy cơ. Còn những cái yếu tố nguy cơ không thay đổi được thì chúng ta phải chấp nhận. Nói về cái nguyên tắc điều trị bệnh cao huyết áp thì nó có mấy vấn đề sau đây. Thứ nhất là quý vị nên hiểu rằng tăng huyết áp là một cái bệnh mãn tính, cho nên là mình phải cần theo dõi đều, điều trị đúng và đủ, điều trị hàng ngày, điều trị lâu dài nếu chúng ta không muốn nói là điều trị suốt đời. Chúng ta xác định được như vậy để chúng ta có một cái thái độ tích cực. Cái mục tiêu điều trị là đạt được cái huyết áp mục tiêu cho từng cá nhân cụ thể và giảm được cái nguy cơ ảnh hưởng tới tim mạch. Thì lý do tại sao mà chúng ta đạt ra cái huyết áp mục tiêu đối với từng cá nhân, bởi vì giả sử như những cái cá nhân mà chưa có các cái tổn thương cơ quan đích thì cái mục tiêu của chúng ta khác, và những cái bệnh nhân mà đã có tổn thương cơ quan đích rồi thì cái mục tiêu đưa huyết áp về cái chỉ số nào đó thì tùy thuộc vào từng cái người bệnh cụ thể. Chính vì vậy mà chúng ta phải thăm khám và phải đưa ra những cái huyết áp mục tiêu cho từng cá nhân. Huyết áp mục tiêu cần đạt thì đối với những cái người mà chưa có nguy cơ về tim mạch thì chúng ta có thể đạt cái mục tiêu là dưới 140/90 mm thủy ngân. Mà nếu mà người bệnh mà vẫn còn dung nạp được thì chúng ta có thể điều chỉnh xuống thấp hơn. Ngược lại, nếu mà những cái nhóm người bệnh mà đã có cái nguy cơ tim mạch cao đến rất cao thì cái mục tiêu nó phải thấp hơn, là cái mục tiêu huyết áp đưa về dưới 130/80 mm thủy ngân. Và khi mà đã điều trị đạt được cái huyết áp mục tiêu rồi thì chúng ta cần tiếp tục duy trì cái phác đồ đó một cách kiên trì, lâu dài, theo dõi chặt chẽ và định kỳ để có những cái hướng điều chỉnh kịp thời. Cái vấn đề thứ tư là điều trị thì cần hết sức tích cực ở bệnh nhân đã có tổn thương cơ quan đích. Không nên hạ huyết áp một cách quá nhanh để tránh những cái biến chứng gây thiếu máu ở những cái cơ quan đích, trừ những cái trường hợp mà cấp cứu của quý vị. Thì đi vào những cái hướng dẫn cụ thể thì cái biện pháp mà để chúng ta phòng và chúng ta cũng tránh được những cái biến cố do bệnh cao huyết áp gây ra, thì cái vấn đề được đặt ra là chúng ta phải có các cái biện pháp tích cực để thay đổi cái lối sống của chúng ta. Thì đây là một cái biện pháp chủ động và tích cực nhất được áp dụng cho mọi bệnh nhân tăng huyết áp. Thì thứ nhất là nói về cái chế độ ăn uống, chúng ta phải ăn uống một cách hợp lý. Chút xíu nữa đây chúng tôi sẽ nói chi tiết về cái chế độ ăn thế nào là hợp lý. Rồi giảm cân, nếu mà chúng ta thừa cân thì duy trì cái cân nặng lý tưởng nhất thì người ta dựa vào cái chỉ số khối cơ thể, tức là BMI đó. Thì thường là người ta đặt ra cái mục tiêu từ 18,5 đến 22,9 kg trên 1 mét vuông. Thì chút xíu nữa đây chúng tôi sẽ đưa ra cái công thức để cho quý vị tính. Thì trên màn hình quý vị thấy là cái cách tính chỉ số BMI thì bằng cái cân nặng của chúng ta chia cho bình phương của chiều cao, hay là chúng ta lấy chiều cao nhân với chiều cao, được bao nhiêu chúng ta lấy số cân nặng chia cho cái tích của cái 2 lần chiều cao đó, hay nói một cách ngắn gọn hơn là cân nặng chia cho bình phương chiều cao. Thì cái chiều cao được đo bằng cm, cho nên là chúng ta phải đổi từ cái mét ra cm. Lấy ví dụ như là chúng ta 68 kg mà chiều cao của chúng ta 165 cm thì chúng ta lấy 165 nhân với 165, được bao nhiêu chúng ta lấy 68 kg cân nặng chia cho cái tích của cái chiều cao đó thì sẽ ra được cái chỉ số BMI của cơ thể. Các cái biện pháp tích cực để thay đổi lối sống thì nói là để mà chúng ta tính được cái chỉ số BMI thì có khi là nó không có thực tế đối với đa số người bệnh của chúng ta. Thì nói một cách để cho quý vị dễ hiểu hơn thì chúng ta có thể dựa vào cái duy trì cái vòng bụng của chúng ta. Cái vòng bụng của chúng ta đối với nam thì nên duy trì là dưới 90 cm và ở nữ thì dưới 80 cm. Thì quý vị cũng thường nghe thấy người ta nói là cái chiều dài của vòng bụng càng dài thì cái tuổi đời thì càng ngắn lại. Ý người ta nói là nếu mà mình kiểm soát được cái cân nặng của chúng ta cho vòng bụng nó nhỏ lại thì chúng ta sẽ khỏe mạnh hơn, tránh được nhiều những cái biến chứng về bệnh tật, trong đó có bệnh tăng huyết áp.
Thì chính vì vậy mà người ta mới nói là cái vòng bụng mà càng dài ra thì cái vòng đời càng ngắn lại nha quý vị. Vấn đề thứ hai nữa là chúng ta phải hạn chế uống rượu bia. Đó là một cái trong những cái nguyên nhân mà nó có thể làm nặng nề thêm cái tình trạng tăng huyết áp. Và đặc biệt nữa là chúng ta phải ngưng hoàn toàn cái việc hút thuốc lào, bởi vì như quý vị đã biết đó, là khi mà chúng ta hút thuốc vô thì cái chất nicotine ở trong khói thuốc đó nó làm cho tim chúng ta đập nhanh lên, rồi các cái mạch máu ngoại vi nó co lại. Chính vì vậy mà nó làm cho huyết áp tăng lên. Ngoài ra trong thuốc lá còn rất nhiều các cái độc tố khác nó có thể gây ung thư chẳng hạn. Chính vì vậy mà vấn đề hút thuốc lá là phải đặt lên hàng đầu trong cái quá trình mà chúng ta điều trị cái bệnh tăng huyết áp này. Ngoài ra chúng ta còn phải tăng cường hoạt động thể lực ở cái mức thích hợp. Chúng ta có thể đi bộ ở mức độ vừa phải, đều đặn, phải duy trì từ 30 tới 60 phút mỗi ngày. Thì chúng ta nếu mà trường hợp mà chúng ta không có thời gian để chúng ta tập thể dục thể thao, thì lấy ví dụ như chúng ta đi làm ở cơ quan, chúng ta thay thế vì đi thang máy thì các bạn có thể là đi thang bộ. Chúng ta đi lên đi xuống một ngày 4 lần thì nó cũng đạt được cái chỉ tiêu đặt ra là từ 30 tới 60 phút mỗi ngày rồi. Thì đó cũng là một cái cách để chúng ta rèn luyện về tinh thần của chúng ta, rèn luyện về ý chí quyết tâm. Qua đó thì chúng ta giảm được cái cân nặng cũng như là giảm được các cái yếu tố gây nguy cơ tăng huyết áp. Ngoài ra đối với tâm lý thì chúng ta phải tránh được những cái stress, căng thẳng về thần kinh, tránh lo âu quá mức, cần chú ý là đến cái việc thư giãn, nghỉ ngơi hợp lý. Ngoài ra nữa thì chúng ta phải tránh cái tình trạng cơ thể chúng ta bị lạnh đột ngột nha quý vị. Rất là nhiều trường hợp tai biến khi mà đột ngột chúng ta vô nhà vệ sinh chúng ta tắm chẳng hạn, mà chúng ta tắm bằng nước lạnh quá đột ngột, mình xối ào một cái nước lạnh vô trong cơ thể chúng ta, thì các cái mạch máu ngoại vi theo cái phản xạ nó sẽ co lại, nó sẽ co mạch lại, nó gặp lạnh mà nó co những cái mạch máu ngoại vi, thì chính vì nó co các cái mạch máu ngoại vi lại nó làm cho huyết áp tăng lên. Và cũng đã xảy ra những cái trường hợp mà tai biến ngay tại trong phòng tắm quý vị, những cái trường hợp hết sức là đau thương, nhưng mà thay thế vì chúng ta có thể phòng tránh được. Đó cũng là một cái vấn đề mà chúng ta cần lưu tâm. Thì đối với lại các cái biện pháp cụ thể để chúng ta phòng tránh cũng như là chúng ta góp phần trong cái công cuộc mà chúng ta điều trị bệnh cao huyết áp, thì vấn đề thay đổi lối sống, chúng tôi nhắc lại nhiều lần là chúng ta thay đổi được cái lối sống của chúng ta theo cái hướng tích cực, thì nó sẽ tránh được những cái biến cố xảy ra cũng như là tránh được cái tình trạng tăng huyết áp. Vấn đề ăn uống cụ thể ở đây là chúng ta phải giảm muối quý vị. Các cái bằng chứng mạnh mẽ cho thấy rằng cái mối liên quan giữa cái lượng tiêu thụ muối cao và cái vấn đề tăng huyết áp đó đã được chứng minh. Và nếu mà chúng ta giảm được cái lượng muối thêm vào khi mà chế biến thức ăn cũng như là ngay tại bàn ăn thì chúng ta tránh được những cái rủi ro do vấn đề tăng huyết áp. Thì cái muối này mình phải tính gồm cả trong cái khẩu phần ăn cũng như là những cái thức ăn đã được chế biến sẵn nha quý vị. Rồi ngoài ra thì cái vấn đề ăn uống một cái chế độ lành mạnh, phù hợp, nhiều rau xanh, nhiều trái cây thì nó sẽ tăng được cái hàm lượng nitrat cao ở trong máu, nó cũng làm cho huyết áp được giảm xuống, cũng như là các cái chất vi lượng như magie, canxi, kali nó có nhiều ở trong những cái trái cây như bơ chẳng hạn, rồi kali thì nó có ở trong chuối chẳng hạn. Thì chính những cái thức ăn đó nó cũng làm cho cơ thể của chúng ta tránh được những cái biến cố do cái bệnh tăng huyết áp gây ra. Các cái đồ uống cũng vậy, cà phê hay là trà đậm chúng ta cũng phải sử dụng một cái cách hợp lý. Đặc biệt là rượu nữa. Rượu thì nó liên quan rõ ràng đến cái sự tồn tại của vấn đề huyết áp và cái tỷ lệ tăng huyết áp, cái nguy cơ do rượu gây ra. Thì giới hạn hàng ngày được khuyến cáo cho cái việc uống rượu là 2 ly nhỏ đối với nam và 1,5 ly đối với nữ, tức là tính khoảng chừng 10 gram rượu trên một cái ly tiêu chuẩn. Thì đó cũng là một cái vấn đề chúng ta cần quan tâm. Vấn đề kiểm soát cái trọng lượng cơ thể được chỉ định để tránh béo phì, đặc biệt là cái béo bụng như quý vị.
Vì vậy mà chúng ta phải chú ý làm sao mà giảm được cái vòng eo xuống. Như hồi nãy tôi nói đó là cái chỉ số thân khối từ 18,5 đến 22,9 kg trên 1 mét vuông thì chúng ta duy trì được, hoặc là chúng ta duy trì 90 cm chu vi vòng bụng ở nam và dưới 80 cm ở nữ. Đó là những cái vấn đề mà chúng tôi khuyến cáo để cho quý vị thay đổi một cái lối sống cho tích cực. Qua đó là chúng ta sẽ giảm thiểu được những cái nguy cơ do cái bệnh tăng huyết áp này gây ra. Thì đó là các cái biện pháp chủ động để phòng tránh các cái biến cố do tăng huyết áp gây ra, mà những cái biện pháp này thì như quý vị biết rằng rất dễ thực hiện. Với cái sự tự giác và cái lòng quyết tâm của mỗi cá nhân thì nhất định là chúng ta sẽ tránh được các cái biến chứng nguy hiểm mà cái căn bệnh này gây ra. Khi mà những cái biện pháp nêu trên mà chúng ta không kiểm soát được huyết áp thì chúng ta phải tới các cái cơ sở y tế để được bác sĩ theo dõi và điều trị theo từng cá thể riêng biệt. Tôi xin nhắc lại là theo từng cá thể riêng biệt, chứ không thể nào dùng chung một cái phác đồ điều trị cho tất cả mọi người bệnh cao huyết áp được quý vị. Thực tế thì lâm sàng chúng tôi điều trị thì có rất là nhiều những cái trường hợp mà truyền tay nhau một cái toa thuốc thôi, rồi hết người này mua theo cái toa thuốc đó để uống rồi truyền lại cho người khác, hoặc là thấy người kia này uống một cái viên loại thuốc hạ huyết áp này nó đạt hiệu quả rồi cũng xin cái mẫu về đi mua uống, thì như vậy là không có thể nào mà bảo đảm được cái vấn đề kiểm soát huyết áp nha quý vị. Bởi vì mỗi một cá thể chúng tôi có một cái phác đồ riêng biệt, cá nhân hóa đối với từng người, chứ không có thể nào dùng chung một phác đồ được. Lấy ví dụ như với những người chưa có tổn thương cơ quan đích thì chúng tôi sử dụng những cái liều thuốc khác. Đối với những người đã có tổn thương rồi, tổn thương những cơ quan đích rồi, thì chúng tôi lại phải sử dụng những cái loại thuốc khác. Có người thì dùng một loại thuốc, có người thì phải kết hợp 2-3 loại thuốc, có người thì phải kết hợp cả thuốc lợi tiểu, có người thì không. Chính vì vậy mà đối với từng cá nhân của chúng ta phải ý thức được chuyện đó. Bởi vì chúng ta chủ quan là bởi vì cái bệnh cao huyết áp này, như những cái phần đầu chúng tôi nói đó, là nó không có một cái triệu chứng nào báo trước. Cho nên là nhiều người mà 17-18, huyết áp 17-18 mà họ vẫn thấy bình thường, thì khi mà đo ra họ nói không, tôi hồi nào giờ tôi vẫn như vậy, tôi không có cần phải điều trị gì cả. Những trường hợp đó rất là nguy hiểm quý vị, không biết là những cái tổn thương cơ quan đích nó sẽ đến với chúng ta lúc nào. Và khi mà nó đã xảy ra rồi thì chúng ta không có thể nào mà khắc phục được những cái biến cố đó. Cho nên là ở đây tôi đặt nặng cái vấn đề phòng chống nhiều hơn là tôi không có nói tới vấn đề sử dụng thuốc. Bởi lẽ chúng tôi muốn rằng khi mà quý vị bị tăng huyết áp thì quý vị nên tới cơ sở y tế để chúng tôi thăm khám cụ thể từng bệnh nhân và chúng tôi đưa ra một cái phác đồ điều trị cho phù hợp, chứ không có thể nào dùng một cái, ở đây là cái phổ biến những cái kiến thức phổ thông thôi. Cho nên là nếu mà chúng tôi trình bày các cái loại thuốc cụ thể thì chúng tôi e rằng cái mục đích của phòng khám chúng tôi sẽ không có được bám sát. Nếu quý vị mà có nhu cầu tìm hiểu rõ về các cái loại thuốc tăng huyết áp thì chúng tôi sẽ hẹn quý vị ở một cái chương trình đặc biệt chuyên sâu khác để chúng tôi hầu quý vị. Còn hiện tại thì chúng tôi chỉ có đặt nặng cái vấn đề, nhấn mạnh cái vấn đề chúng ta phòng tránh bằng các cái biện pháp tích cực thay đổi lối sống của chúng ta. Thì đây là cái phần cuối của loạt bài về bệnh tăng huyết áp, là những cái kiến thức thường thức cho cộng đồng thôi. Chúng tôi sẽ trở lại đề tài này với một cái mức độ chuyên sâu hơn để phục vụ quý vị có cái nhu cầu tìm hiểu khoa học y học của quý vị. Xin quý vị quan tâm thì quý vị đăng ký kênh để theo dõi. Chúng tôi sẽ phục vụ quý vị trong những chương trình sắp tới. Một lần nữa chúng tôi xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào quý vị. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về các biện pháp phòng chống bệnh tăng huyết áp, một căn bệnh hết sức nguy hiểm và được mệnh danh là kẻ giết người thầm lặng. Nhưng chúng ta hoàn toàn có thể phòng tránh được căn bệnh nguy hiểm này bằng chính sự tự giác và quyết tâm của mỗi chúng ta. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin quý vị like, chia sẻ và đăng ký kênh để phòng khám chúng tôi có thêm nguồn động lực
để ra những video tiếp theo phục vụ quý vị trong công cuộc truyền bá kiến thức y học cho cộng đồng. Xin kính chào quý vị.